Mến chào các bạn quay trở lại với kênh Tin học ứng dụng. Hôm nay mình hướng dẫn cho các bạn cách phân biệt được dấu phân cách hàng nghìn và dấu phân cách trong số lẻ thập phân. Đầu tiên mình sẽ nhập vào đây số 100.000. Đây là số 100.000 ha. Bước thứ hai là mình sẽ chọn vào trong cái ô đã nhập dữ liệu, sau đó mình chọn vào cái nút phân cách hàng nghìn, đây cái dấu phẩy vào đây nằm ở trong cái tab home ha, number, group number, và chọn vào trong cái dấu phân cách hàng nghìn đây. Đấy, khi mà mình tích vào đây thì nó sẽ mặc định là dấu phẩy là dấu phân cách hàng nghìn và dấu chấm là dấu số lẻ thập phân. Mình sẽ bỏ cái số lẻ thập phân này đi bằng cách mình chọn vào trong cái nút này, cái nút giảm số lẻ thập phân xuống này. Đấy. Tương tự như vậy thì 1 triệu cũng như vậy. 1 triệu ha, sau đó mình chọn vào dấu mà cái phân cách hàng nghìn nó nằm ở trên cái nút mà group của cái number. Đấy, mình giảm cái số lẻ thập phân xuống. Rồi tiếp theo, ví dụ như số thập phân, ví dụ như mình sẽ nhập số 1099 chẳng hạn. Đấy, 1099 này. Đấy, hoặc là mình sẽ nhập lại là 1.99. Các bạn thấy là khi mà mình nhập vào đây cái số ở trên nó nằm bên trái, có nghĩa đây là chuỗi rồi, nó là sai rồi, nó không có hiểu cái dấu này là cái dấu gì ha. Rồi khi mình nhập lại 1.99 có nghĩa là nó hiểu đây là số, có nghĩa là đây là một là cái phần nguyên, cái phần lẻ ở phía sau đó là 0,99 ha. Thì cái dấu chấm này đó chính là cái dấu để phân tách số lẻ trong cái số thập phân. Như vậy thì mình sẽ bỏ cái dấu số ở trên này đi. Đấy. Trong trường hợp các bạn là nhập vào trong đây là 1.99, nó ra số 2. Mặc dù là trong fx này trong fx này nè, nó hiển thị cái bản chất, cái nội dung của cái ô đó chính là 1.99, nhưng mà ở tại cái hiển thị của cái ô này nó hiển thị số 2 là do nó làm tròn cái phần số thập phân, cho nên mình sẽ tăng cái số lẻ thập phân lên bằng cách mình chọn vào increase ha, decimal, mình chọn vào đây. Đấy, thì nó sẽ tăng được cái số lẻ thập phân lên. Rồi, như vậy thì khi mà mình chọn vào trong cái nút như vậy thì khi mình chọn vào trong cái ô mà chứa 100.000 đây, mình nhìn vào trong cái fx của mình là không có cái dấu phẩy hay dấu chấm gì hết nha. Bản chất của cái kiểu dữ liệu số này là không có thể hiện dấu chấm, dấu phẩy ở trong cái nội dung của cái bản chất của cái số này nha, mà nó chỉ hiển thị về cách định dạng thôi ha. Như vậy thì theo quy cách của Microsoft thì cái dấu phẩy chính là cái dấu phân cách hàng nghìn, hàng triệu, còn cái dấu chấm chính là cái dấu để mà phân cách cái phần lẻ của số thập phân. Như vậy thì theo cái quy cách của Việt Nam thì nó sẽ bị ngược lại. Như vậy thì trước khi mà mình đổi qua cái phần dấu chấm và dấu phẩy, mình đổi ngược lại á, thì mình sẽ sử dụng cái công thức để mình thấy được cái dấu mà phân cách trong cái danh sách giữa các cái đối số trong các cái hàm. Ví dụ như ở đây cô sử dụng hàm min, ví dụ như ở đây mình sẽ sử dụng hàm min chẳng hạn. Đấy, mình chọn cái ô thứ nhất này, đối số thứ hai là cách bởi dấu phẩy ha, sau đó mình chọn vào cái đối số thứ tiếp theo. Đấy, nhưng mà bây giờ mình sẽ muốn đổi lại theo quy cách của Việt Nam, đó là cái dấu này là dấu phẩy và dấu phân cách hàng nghìn đó chính là dấu chấm, thì mình chọn vào nút star. Trong phần search mình sẽ gõ vào trong đây là chữ reason. Trong cái phần nút star này mình sẽ chọn vào đây mà mình gõ vào đây chữ reason. Sau đó mình chọn vào cái nút setting. Đấy, đây là cái dấu phân cách giữa cái phần số thập phân là dấu chấm, mình sẽ đảo lại thành dấu phẩy. Rồi tiếp tục cái ô thứ ba ở bên dưới này, cái dấu để phân cách nhóm cái hàng nghìn lại thì mình dấu phẩy mình sẽ đổi thành dấu chấm và mình chọn vào apply, chọn ok ha, 2 lần. Đấy, như vậy thì nó đã thay đổi cho mình rồi. Rồi khi mà mình muốn sử dụng cái hàm đấy, khi mà mình đã đổi lại rồi giữa cái dấu hai cái dấu này thì mình sử dụng cái hàm, thì cái dấu phân cách giữa các đối số ha, cái dấu phân cách giữa các cái danh sách nó sẽ từ dấu phẩy nó sẽ đổi lại thành dấu chấm phẩy nha. Mình chọn vào đối số thứ nhất, mình chọn vào đối số tiếp theo nè, thì dấu phẩy là nó sẽ không hiểu. Đấy, nó nhắc cho mình đây là cái dấu chấm phẩy chính là cái dấu giữa các đối số với nhau, nó đã bị thay đổi bởi là dấu chấm phẩy rồi ha.
phải chọn vào dấu chấm chấm phẩy. Đấy. Đấy. Như vậy thì cái phần ví dụ như cái phần min chẳng hạn, min cũng vậy ha, nó đã bị đổi lại thành dấu chấm phẩy. Như vậy thì khi mà mình làm trong công tác thực tế ha, thì mình nên đổi giữa cái dấu chấm và dấu phẩy. Còn ví dụ như khi mà mình thực hành hoặc là mình đi thi gì đấy thì không nhất thiết mình phải đổi cái dấu lại ha, không nhất thiết, nó sẽ làm mất thời gian của mình và nó sẽ làm cho mình bất tiện khi mà mình sử dụng các cái hàm các cái đối số này, mình phải gõ là dấu chấm phẩy thay vì dấu phẩy, nó sẽ nhanh hơn. Rồi cái phần video của mình đến đây là như vậy là cái phần hướng dẫn video của mình đến đây là kết thúc ha. Các bạn thấy video hay thì các bạn vui lòng chia sẻ cho nhiều người biết ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào các bạn.